Thưa quý vị và các bạn, đây là sự kiện kinh tế, văn hóa có ý nghĩa rất quan trọng, không chỉ ở quy mô quốc gia, mà còn vươn tầm quốc tế, tôn vinh các sản phẩm, thương hiệu tiêu biểu mang bản sắc, trí tuệ Việt Nam. 신사숙녀 여러분, 이번 행사는 베트남의 정체성과 지성을 담은 대표적인 제품과 브랜드를 기리는 국제적인 차원의 매우 중요한 경제적, 문화적 행사입니다. 이는 국내적 차원뿐만 아니라 국제적으로도 중요한 행사입니다. Tối ngày 25 tháng 10, hội chợ mùa thu lần thứ nhất, năm 2025 đã được khai mạc tại Trung tâm Triển lãm Việt Nam, Đông Anh, Hà Nội. Hội chợ diễn ra từ ngày 25 tháng 10 đến ngày 4 tháng 11 năm 2025, với sự tham gia của 34 tỉnh, thành phố, doanh nghiệp Việt Nam và quốc tế. Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính tham dự và phát biểu tại lễ khai mạc. Cùng tham dự lễ khai mạc có các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, bộ, ngành, đơn vị liên quan, lãnh đạo 34 tỉnh, thành phố và đại diện các doanh nghiệp trong và ngoài nước. 10월 25일 저녁, 베트남 전시센터 하노이 동안에서 제1회 가을 박람회 B2025가 개막했습니다. 박람회는 2025년 10월 25일부터 11월 4일까지 개최되며 34개 성시와 베트남 및 해외 기업이 참여합니다. 판민진 총리가 개막식에 참석하여 연설했습니다. 개막식에는 당 국가 부처 지부 관련 기관 지도자, 34개 성시 지도자, 국내외 기업 대표들이 참석했습니다. Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh, đây là sự kiện kinh tế, văn hóa có ý nghĩa rất quan trọng, không chỉ ở quy mô quốc gia, mà còn vươn tầm quốc tế, tôn vinh các sản phẩm, thương hiệu tiêu biểu mang bản sắc, trí tuệ Việt Nam, từ đó, góp phần kích cầu tiêu dùng nội địa, lan tỏa tinh thần người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam, thúc đẩy giao thương, đầu tư, hội nhập quốc tế và đạt tốc độ tăng trưởng kinh tế năm 2025 hơn 8% và hai con số trong những năm tiếp theo. 판민진 총리는 이 행사가 국내적으로뿐만 아니라 국제적으로도 매우 중요한 경제 및 문화 행사라고 강조하며 베트남의 정체성과 지성을 갖춘 대표적인 제품과 브랜드를 기리고자 한다고 밝혔습니다. 이를 통해 국내 소비 진작에 기여하고 베트남 국민은 베트남 상품 사용을 우선시한다는 정신을 확산하며 무역, 투자, 국제 통합을 촉진하고 2025년에는 8% 이상의 경제 성장률을 달성하고 향후 두 자릿수 경제 성장률을 달성할 수 있을 것입니다. Với chủ đề và thông điệp kết nối con người với sản xuất, kinh doanh, hội chợ mùa thu lần thứ nhất, năm 2025 được tổ chức với quy mô lớn nhất từ trước tới nay. Tổng diện tích trưng bày hơn 130.000 m2, gồm 5 phân khu chủ đề, khoảng 3.000 gian hàng, khu văn hóa ẩm thực của 34 địa phương, chương trình nhạc hội, văn nghệ, trải nghiệm văn hóa, nghệ thuật, có trên 2.500 tổ chức, doanh nghiệp Việt Nam và quốc tế tham gia hội chợ. Thủ tướng Phạm Minh Chính đánh giá cao hội chợ mùa thu lần thứ nhất, năm 2025, với thời gian chuẩn bị ngắn, khối lượng công việc nhiều, yêu cầu cao, diện tích rộng, phải có sự phối hợp, tham gia của nhiều cơ quan, đơn vị nhưng đã đạt được 6 nhất. Đó là quy mô lớn nhất, không gian hiện đại nhất, sản phẩm phong phú nhất, chất lượng cao nhất, hoạt động hấp dẫn nhất, chính sách ưu đãi tốt nhất. 판민진 총리는 2025년 제1회 가을 박람회를 높이 평가했습니다. 짧은 준비 기간, 방대한 작업량, 높은 요구사항, 넓은 면적, 여러 기관과 단위의 협력 및 참여가 필요했음에도 불구하고 6대 최고를 달성했습니다. 이는 최대 규모, 가장 현대적인 공간, 가장 다양한 제품, 최고의 품질, 가장 매력적인 활동, 최고의 인센티브 정책 등을 의미합니다. Thủ tướng Chính phủ khẳng định, hội chợ là minh chứng sinh động và thuyết phục cho tư duy hội nhập, năng lực vượt trội, khát vọng bứt phá, tầm vóc thời đại của đất nước, đồng thời là một biểu tượng kết tinh của tinh thần đoàn kết, sáng tạo, quyết tâm cao, nỗ lực lớn, hành động quyết liệt, chỉ bàn làm, không bàn lùi của chính phủ, các bộ, ngành, địa phương và cộng đồng doanh nghiệp, doanh nhân và nhân dân Việt Nam. 총리는 이 박람회가 베트남의 통합적 사고방식, 탁월한 역량, 획기적인 포부, 그리고 현대적 위상을 생생하고 설득력 있게 보여주는 것이라고 단언했습니다. 동시에 이는 정부, 각 부처, 지부, 지방자치단체, 재계, 기업가, 그리고 베트남 국민들의 연대, 창의성, 높은 결의, 엄청난 노력, 과감한 행동,
그리고 후퇴하지 않고 오직 논의만 한다는 정신을 상징하는 것이라고 강조했습니다. Không chỉ dừng lại ở những con số kỷ lục, hội chợ còn là cơ hội thuận lợi để công tác xúc tiến thương mại, đầu tư, du lịch và quảng bá văn hóa, hình ảnh đất nước, con người Việt Nam được kết hợp nhịp nhàng, hiệu quả, là nơi nguồn lực trong và ngoài nước được kết nối, hợp tác đầu tư được mở rộng, thương mại được thúc đẩy, tiêu dùng được khơi thông. 이 박람회는 기록적인 수의 참가자를 유치하는 것뿐만 아니라 무역, 투자, 관광 진흥, 문화 진흥을 위한 유리한 기회이기도 하며 베트남 국가와 국민의 이미지를 조화롭고 효과적으로 결합할 수 있는 기회이기도 합니다. 국내외 자원이 연결되고 투자 협력이 확대되고 무역이 촉진되고 소비가 활성화되는 장소입니다. Hội chợ cũng là cầu nối quan trọng để doanh nghiệp Việt Nam tăng cường hội nhập kinh tế quốc tế, giao lưu, trao đổi kinh nghiệm và tiếp nhận chuyển giao công nghệ, nhất là về chuyển đổi số, kinh tế xanh, kinh tế tuần hoàn, kinh tế chia sẻ, kinh tế tri thức, góp phần hiện thực hóa hai mục tiêu chiến lược 100 năm, vì một nước Việt Nam hòa bình, giàu mạnh, phồn vinh, văn minh, hạnh phúc. Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Công Thương chuẩn bị chu đáo mọi điều kiện cần thiết, bảo đảm hội chợ diễn ra thành công tốt đẹp, tiến tới tổ chức chuỗi hội chợ 4 mùa xuân, hạ, thu, đông thường niên và hội chợ quốc tế mùa thu hàng năm. 이 박람회는 베트남 기업들이 국제 경제 통합을 강화하고 경험을 교류하며 특히 디지털 전환, 녹색 경제, 순환 경제, 공유 경제, 지식 경제 분야에서 기술 이전을 받는 중요한 가교 역할을 하며 평화롭고 번영하며 문명화되고 행복한 베트남이라는 두 가지 100년 전략 목표 실현에 기여합니다. 총리는 산업통상부의 박람회의 성공적인 개최를 위해 필요한 모든 조건을 신중하게 마련하고 매년 봄, 여름, 가을, 겨울 사계절 박람회 시리즈와 가을 국제 박람회를 개최할 것을 요청했습니다. Hội chợ mùa thu lần thứ nhất, năm 2025 do Bộ Công Thương chủ trì, phối hợp với Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cùng các bộ, ngành và địa phương tổ chức. Đây là hoạt động trọng điểm của năm 2025, góp phần cụ thể hóa chủ trương xúc tiến thương mại nội địa, thúc đẩy sản xuất, kinh doanh, xuất nhập khẩu và quảng bá hình ảnh quốc gia, thương hiệu hàng Việt Nam, theo tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại công điện số 172, CDTTG ngày 3 tháng 10 năm 2025. 2025년 제1회 가을 박람회는 산업통상부가 주관하며 문화체육관관광부, 하노이 인민위원회를 비롯한 각 부처, 지자체, 지방자치단체가 함께 참여합니다. 이는 2025년의 핵심 활동으로 2025년 10월 3일자 총리 공식 교신 제172 CDTTG호에 따른 국내 무역 진흥, 생산, 사업, 수출입 증진, 그리고 베트남 브랜드라는 국가 이미지를 제고하는 정책을 구체화하는 데 기여할 것입니다. Tham dự hội chợ mùa thu lần thứ nhất, năm 2025, Quảng Ngãi có 15 doanh nghiệp tham gia ở 3 hạng mục không gian trưng bày, giới thiệu sản phẩm mang chủ đề sắc thu Quảng Ngãi. Đó là sản phẩm đặc trưng, tiêu biểu, đại diện cho nền kinh tế của tỉnh, gian hàng trưng bày giới thiệu, quảng bá văn hóa, du lịch ẩm thực của Quảng Ngãi và gian hàng sản phẩm tiêu biểu của tỉnh cũng là tiêu biểu, đại diện cho ngành công thương Việt Nam. 2025년 첫 가을 박람회에 참가하는 꽝응아이성은 세계 전시 공간에 15개 업체를 참여시켜 꽝응아이 가을 단풍글 주제로 한 상품을 선보입니다. 꽝응아이성의 경제를 대표하는 대표적이고 독특한 상품들을 선보입니다. 꽝응아이성의 문화와 미식 관광을 소개하고 홍보하는 부스와 꽝응아이성의 대표 상품들을 소개하는 부스 역시 베트남의 산업 및 무역 분야를 대표하는 대표적인 상품들입니다.